Xì Bo Thanh Lý. Con này thanh lý một chỗ Cần Thơ nha các bạn. Thanh lý xịn, chính chủ, 100% biển số coi khá là đẹp, 45535. Con này trước thì áo Xì Bo, giờ mình chọn là áo Sa Chi 226. Thanh lý con này thanh lý một chỗ Cần Thơ. Con này thì Cần Thơ đã sang tên 2 lần rồi, nhưng mà sau này những cái con này chi phí sang tên mặn quá nên mình mới bán ủy quyền nha. Biển số coi khá là đẹp, 45535. Con này trước thì đi áo Xì Bo nhưng mà mình lên full Sa Chi 206 rồi, tại vì có một số anh em cũng có nhu cầu thanh lý nhưng mà chơi hình Sa Chi 206 nên mình chọn Sa Chi 206 bán mọi người nha. Con này thì mình bán ủy quyền nha mọi người. Bên mình thì bán thanh lý xịn nên quỹ ngoài hợp đồng công chứng sẽ kèm hợp đồng cửa hàng, bao xe 1-1 toàn quốc, một đời chủ của các bạn, bao cho khách quay đầu khi chơi chán. Còn chọn Sa Chi 206 mới xịt đẹp từ trong ra ngoài thì máy rất ngon, vậy là chơi thôi. Rồi, anh em cảm thấy hợp nhãn, hợp túi tiền thì cứ liên hệ bên mình nha. Rồi, cảm ơn mọi người đã xem clip.